Tiếp tục thực hiện chương trình chung tay xóa nhà tạm cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn theo chương trình đã được kết nối giữa Ban Từ thiện Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và tỉnh Quảng Nam chiều ngày 27 tháng 11 năm 2024 nhằm ngày 27 tháng 10 năm Giáp Thìn. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Bình Triều kết hợp Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Thăng Bình nghiệm thu và bàn giao 2 ngôi nhà để đoàn kết trên địa bàn xã. Chương trình đã thực hiện nghiệm thu và bàn giao 2 ngôi nhà cho hộ gia đình bà Bùi Thị Luyến ở tổ 5 thôn Hương Mỹ và hộ bà Đặng Thị Sự tổ 12 thôn Vân Tây thuộc xã Bình Triều, huyện Thăng Bình. Đại đức Thích Bảo Hưng, Ủy viên Ban trị sự Phật giáo tỉnh Quảng Nam, Chánh thư ký Ban trị sự Phật giáo huyện chia sẻ niềm vui với bà con nhận nhà, cảm ơn lãnh đạo các cấp đã đồng hành trong việc kết nối, đôn đốc tổ chức xây dựng, đồng thời trao gửi mỗi hộ gia đình 60 triệu đồng, động viên các tân gia chủ an cư lạc nghiệp.